One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink. Throw 'em back till I lose count. Xin chào các bạn, là Ki đây và rất vui được chào đón các bạn đến với kênh YouTube của Ki. Hôm nay hãy cùng với Ki học tiếng Anh qua một ca khúc rất thành công của Sia được mang tên Chandelier. Một tiêu đề rất ngắn gọn và thú vị đúng không nào? Từ này có nghĩa là đèn chùm nha. Để xem bài hát này có liên quan gì đến hình ảnh đèn chùm nào. À, bài này thì Ki thấy phần từ vựng không quá phức tạp đâu, từ khá là đơn giản thôi. À, chỉ có điều phần giai điệu thì hơi khó hát, hơi cao một chút, nên là hôm nay chúng ta sẽ hát thấp hơn so với bản gốc của Sia nhé. Nay mình sẽ hát ở giọng son thứ. Đừng quên like và comment ghi chú những từ vựng hay, những cấu trúc thú vị. Và chúc các bạn sẽ có một giờ học vui và bổ ích nha. Bây giờ Ki sẽ hát các bạn nghe trang đầu tiên nhé. Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. Party girls don't get hurt. Những cô nàng ưa tiệc tùng ấy, thì chẳng bị tổn thương đâu. Can't feel anything. Chẳng thể cảm nhận được bất kỳ điều gì. When will I learn? Khi nào thì mình sẽ học được đây? I push it down, push it down. Mình kìm nén nó, tôi kìm nén nó. Alright, ở đây chúng ta có từ girls. À, nhớ số nhiều nha. Girls. Party, mình có thể hát party hoặc party đều được nhá. Party hoặc party. Girls, girls, don't get hurt. Ở đây á, thì mình sẽ nối cái âm t này qua. Mình sẽ có thể nói mềm mại, âm đờ á. Gather, gathered, gathered, gathered. Don't get hurt. Can't feel anything, nối này. Can't feel anything. When will I learn? I push it. Đây, mình nối cái âm sh. Push it down. I push it down. Và tương tự như dòng dưới, push it down. Rồi chúng ta cùng hát nhé, chậm này. Hai, ba. Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. Vậy là ở đây cái từ down sẽ hơi luyến đúng không nào? Ki đánh dấu vào đây, các bạn nhớ nha. Nhớ là phải luyến down. Rồi chúng ta làm lại và nhanh hơn nhé. Hai, ba. Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. Good job. Nào mình tra qua trang tiếp theo nào. Đây, chúng ta sẽ hát nhạc tương tự như vậy nha. I'm the one for a good time call. Phone's blowing up, ring my doorbell. I feel the love, feel the love. Vậy là các bạn sẽ thấy chỉ có duy nhất câu này là nhạc hơi khác một chút so với trang trước thôi. Còn lại thì y hệt. I'm the one for a good time call. Tôi là cô gái mà cứ gọi là đi. À, kiểu tiệc tùng á. À, cô gái tiệc tùng cứ có cuộc vui nào, alo cái là xuất hiện. For a good time call. Phone's blowing up. Đây, đây này. À, điện thoại thì chuông reo cứ như muốn nổ tung lên. Ringing my doorbell. À, rồi gọi cửa này, gọi chuông cửa này. I feel the love, feel the love. Tôi cảm nhận được tình yêu, tôi cảm nhận được cái sự yêu thương. Ok, ở đây chúng ta lưu ý nhé. Nhìn hình thức thì có vẻ như bắt đầu bằng một nguyên âm, nhưng vì từ one này bắt đầu bằng phụ âm w, nên từ the này mình vẫn đọc bình thường là the nhé. I'm the one. À, mình nối âm này. For a good time call. Chỗ này mình có thể có một cái gạch giữa để đánh dấu nó là một cái tính từ nhé. For a good time call. Phone's blowing up. Ở đây với âm z. Phones blowing up. À, nối âm ha. Blowing up. Ringing my doorbell. Lưu ý âm cuối. I feel the love, feel the love. Rồi, chúng ta cùng hát nhé. Lưu ý này. Câu này các bạn sẽ hơi lên cao ở cái chỗ phones blowing up. Đó, mình lên một xíu ở từ phone khi đánh dấu ở đây, để nó khác so với cả trang trước. Nào, chậm này. Hai, ba.
I'm the one for a good time call. Phone's blowing up, ringing my doorbell. I feel the love. Vậy là từ love ở đây y hệt như trang trước, chúng ta cũng phải hơi luyến một xíu. Nào chúng ta tăng tốc nhé. Hai ba. I'm the one for a good time call. Phone's blowing up, ring my doorbell. I feel the love. Đó, vậy là từ nãy giờ vẫn toàn những từ rất là quen thuộc đúng không nào? Đây, trang này cực dễ này. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw 'em back till I lose count. 1, 2, 3, 1, 2, 3, uống. 1, 2, 3, 1, 2, 3, dô. 1, 2, 3, 1, 2, 3, cạn ly. Throw 'em back till I lose count. À, cứ rót thêm đi, cho đến khi mà tôi không còn thể nào mà đếm được nữa rồi, là mình đã uống bao nhiêu ly ha, hay là mình cũng không thể đếm cùng với mọi người để dô cùng được nữa, là quá là say rồi. Rất là thú vị đúng không nào? Ok, chúng ta có 1, 2, 3. Lưu ý nhá, vì ở đây ghi đánh số mà không có viết ra, nhưng các bạn vẫn phải lưu ý là 3. Mình đặt lưỡi ra nhá, 3. 1, 2, 3. Drink. Đó, âm cuối là mình bật hết lên. Tương tự, 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw them, chỗ này á, chính là them, nhá, những cái âm đó, thì mình sẽ không có đọc và mình nối sang thành là throw them, throw them, throw them back. Till I, nối này, till I lose count. Đây là một cụm từ cũng khá là thú vị đúng không ạ? Lose count là kiểu không biết là mình đang đếm tới đâu được nữa rồi. Rồi, chúng ta cùng hát nhé, trang này thì rất là dễ. Now hi, but 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw 'em back till I lose count. Vậy là cái từ count ở đây cũng hơi luyến nha các bạn. Rồi, chúng ta cùng làm lại và nhanh hơn nhé. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw 'em back till I lose count. Các bạn thấy là trang này mình hát hơi thấp một xíu đúng không? Nhưng mà đây, bây giờ mới là cái phần thách thức này, chúng ta sẽ phải lên rất là cao. Gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna swing from the chandelier. Đây chính là hình ảnh cái chiếc đèn chùm đã xuất hiện rồi đây này. Tôi sẽ đung đưa từ chiếc đèn chùm, từ chiếc đèn trần. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist. Tôi sẽ sống như thể ngày mai chẳng hề tồn tại. Like it doesn't exist. Như thể chẳng có ngày mai. Đó, tức là sống hết mình vì hôm nay, quẩy hết mình rồi. Cái hình ảnh mà swing from the chandelier là kiểu quẩy tới bến đi. Rồi chúng ta có swing, nếu từ này mới thì các bạn comment xuống, ghi chú lại cho mình nhé. Nó mang nghĩa là đung đưa, swing, swing. Ví dụ mà mình đi sân chơi các em bé đó, mà có cái xích đu, mình cũng gọi là swing, swing. From the chandelier, các bạn lưu ý nhé. Tuy hình thức ấy, thì nó là ch, nhưng mình không đọc là ch, ch, mà mình sẽ đọc với âm sh. Vậy, từ này sẽ là chandelier, trọng âm số 3 nhé. Chandelier, chandelier. Ok, tương tự nha. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist. Chỗ này mình nối cái âm qua thành doesn't exist, doesn't exist. Like it, doesn't exist. Tương tự. Rồi, từ này nếu mới thì cũng comment
xuống nha. Exist, nó mang nghĩa là tồn tại. Rồi, nào chúng ta cùng hát nhé. Hơi cao một xíu. Chậm này. 2, 3. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. And faster. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. Good, good. Và nhạc sẽ tương tự như vậy, chỉ khác một xíu xíu ở dòng đầu tiên này. Cho trang tiếp theo này. I'm gonna fly like a bird through the night, feel my tears as they dry. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna fly like a bird through the night. Tôi sẽ bay như là một chú chim xuyên qua màn đêm. Feel my tears as they dry. Cảm nhận được những giọt nước mắt của mình đang dần khô đi. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. Và tôi sẽ đung đưa từ chiếc đèn chùm, từ chiếc đèn trần. Ở đây chúng ta có, xem nào. Like a bird, mình nối này. Like a bird through, lưu ý nhá, through the night. Feel my tears as, mình nối này, tears as, feel my tears as they dry. I'm gonna swing from the chandelier, vẫn là nhắc nhở như tương tự, chandelier, đó. Rồi, nào chúng ta cùng hát nhé. Hai dòng đầu tiên này mình sẽ lên cao, hơi khác so với trang trước một chút, các bạn lưu ý. Nào, chúng ta cùng hát chậm này. 2, 3. I'm gonna fly like a bird through the night, feel my tears as they dry. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. Good job, and faster. I'm gonna fly like a bird through the night, feel my tears as they dry. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. Nice, vậy là mình qua cái phần cao rồi. Nào bây giờ mình lại xuống hơi thấp thấp xíu. But I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light, 'cause I'm just holding on for tonight. But I'm holding on for dear life. Nhưng tôi đang cố gắng duy trì cái cuộc sống tươi đẹp này. Won't look down, won't open my eyes. Sẽ không nhìn xuống, không mở đôi mắt mình. Keep my glass full until morning light. Giữ cho cái ly của mình đầy cho đến tận ánh nắng bình minh. 'Cause I'm just holding on for tonight. Bởi vì tôi cứ như đang cố gắng để níu giữ cái sự tuyệt vời của đêm nay. Ok, ở đây chúng ta có từ hold on á. Đây, ở đây đã được thêm verb ing rồi đúng không ạ? Thêm ing rồi. Cụm từ gốc của nó là hold on. Thì có khá là nhiều cách hiểu. Mình có thể hiểu là duy trì này, là bám trụ này, là giữ này. Đấy, hoặc là trong trường hợp này như câu đầu tiên thì kia đã dịch là gì nhỉ? But I'm holding on for dear life. Nhưng mà tôi đang cố gắng là bám trụ, là duy trì cái cuộc sống tốt đẹp này. Đó, và tương tự dòng dưới thì kia cũng dịch là cố gắng để giữ cho đêm nay, cuộc vui đêm nay nó cứ tiếp tục mãi. Ok, chúng ta có ngữ âm này. But I'm, mình nói, but I'm holding
on, âm mình nối qua, holding on for dear life. Won't look down, lưu ý nhé, từ này là âm ơ u, vậy mình đọc là won't, won't, won't. Won't look down, won't open, mình nối âm luôn. Won't open my eyes, nhớ là hai mắt, số nhiều nha, eyes. Keep my glass full until, mình sẽ nối này. Đáng lẽ cái until này kia phải để lên dòng trên. full until morning light. Cause I'm just holding on, nối tương tự, holding on. Rồi chúng ta cùng hát chậm nhé. Phần này thì không còn quá cao nữa rồi. Hai ba. But I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. Okay, now again, nhanh hơn nào. But I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. Uh-huh. Và nhạc sẽ gần tương tự như vậy cho trang tiếp theo, chỉ khác xíu ở trên này thôi. Help me, I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. On for tonight. Help me, I'm holding on for dear life. Giúp tôi với, tôi đang cố gắng để duy trì, níu giữ cái cuộc sống tốt đẹp này, tươi đẹp này. Won't look down, won't open my eyes. Sẽ không nhìn xuống, không mở đôi mắt của mình ra. Keep my glass full until morning light. Giữ cho cái ly của tôi luôn đầy cho đến tận bình minh, cho đến tận ánh nắng của ngày mới. Cause I'm just holding on for tonight. Bởi vì tôi chỉ đang cố gắng là duy trì mãi cái niềm vui, cái sự hân hoan này của buổi tối nay. On for tonight, tiếp tục trong đêm nay. Alright, chúng ta vẫn có những nối âm tương tự như trang trước này. Holding on, won't look down, vẫn lưu ý với âm O nhé các bạn. Và mình nối này. Won't open, won't open my eyes. Won't open my eyes. Keep my glass full until, full until, cause I'm holding on. Vậy thôi, vậy là nó chỉ khác một xíu xíu nhá. Nếu các bạn để ý cái phần nhạc này, phần nhạc ở đây và dòng đầu tiên, nó sẽ hơi khác một chút. Nào bây giờ chúng ta cùng hát chậm này. Help me, I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. On for tonight. Đó, vậy là nếu như trang trước cái phần won't open my eyes này sẽ hát hơi thấp xuống một xíu. Won't open my eyes. Thì ở đây cái open my eyes nó sẽ hơi ngang ngang như này. Won't open my eyes. Đó nha, sự khác nhau với trang trước. Nào bây giờ chúng ta hát nhanh hơn nha. Help me, I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. On for tonight. Chắn. Và bây giờ chúng ta qua phần lời 2 này. Chỉ còn duy nhất một trang này nữa là xong rồi. Bài hát khá đơn giản đúng không nào? Sun is up, I'm a mess. Gonna get out now, gonna run from this. Here comes the shame, here comes the shame. Sun is up, mặt trời lên. I'm a mess. Tôi thì như một cái mớ hỗn độn, một mớ lộn xộn. Gonna get out now, phải thoát khỏi đây bây giờ. Gonna run from this, phải chạy khỏi đây thôi. Here comes the shame. Bây giờ là cái lúc mà sự xấu hổ nó xuất hiện. Here comes the shame. Bây giờ là lúc cái sự xấu hổ nó ập đến. Alright, chúng ta có nối âm này. Sun is up. Hai nối âm luôn ha.
Sun is up. I'm a mess. Từ này nếu mới thì các bạn cũng comment ghi chú xuống cho mình nhé. Mess nó là sự lộn xộn. Ví dụ nhà cửa mà lanh tanh bành thì mình có thể nói là a mess, right? Hoặc là mình ấy, khi mà mình rối bời không biết là cuộc sống nó đi về đâu, mình có thể nói là my life is a mess. Gotta get out, nối này. Get out now, gotta run from this. Here comes, nhớ chia động từ nhá. Comes. Và shame, từ này có nghĩa là gì ạ? Là sự xấu hổ nhá. Shame, shame. Rồi, nào chúng ta cùng hát nhạc y hệt như hai trang đầu tiên, khá là dễ.